Nè, tụi mình chừng nào gặp mặt nhau? Vào lúc hoa nở xuân năm tới, đó là ngày chúng ta gặp mặt nhau. Vườn hoa thắm theo mùa xuân chúc Tết mọi nhà, rộn ràng trăm lối mai vàng đua nở khắp muôn nơi. Mùa xuân đến bên em đón, mùa xuân đến bên em rồi, trao nhau hương duyên để cánh hoa xuân thềm.